Và ngay bây giờ thì Mỹ Phương xin được đặt câu hỏi. Và phần đầu tiên thì sẽ dành những câu hỏi chi tiết cho ông Matthias. Hello Matthias. How are you? Thank you. So, can you tell us for everyone about yourself and introduce deeper about 𝑴𝑚𝑣 USA and your position in 𝑴𝑚𝑣 and how 𝑴𝑚𝑣 USA become the bridge between sponsor and candidates? Sure. First of all, good morning, everyone. Thank you, Carly, and all the United City Partners team. Thank you for the presentation. I think it was very complete and very clear, and I hope I can be of your help and assistance today for all of you. Lời đầu tiên thì em Matthias gửi lời chào đến tất cả quý vị đã đến dự buổi hội thảo hôm nay. Thì Matthias rất là vui được đến Việt Nam tham gia chương trình hội thảo và trả lời những câu hỏi của quý vị. Nếu mà quý vị có thắc mắc gì thì hãy ghi lại câu hỏi và hỏi Matthias ngay sau buổi talk show. So my name is Matthias Troncar. I have 30 years of professional experience working in different regions from Latin America, Europe, Asia, and in the United States. I've been working with multinational companies in different countries, helping particularly in topics around operations, organization, and people. Tên tôi là Matthias Troncar. Tôi đã có trên 30 năm kinh nghiệm làm quản lý cho những tập đoàn đa quốc gia ở châu Mỹ Latin, ở Mỹ, ở châu Âu, giúp các công ty về quản lý, di trú và giúp tất cả các khách hàng thực hiện những ước mơ của mình. So currently I'm the Executive Vice President and General Manager of MCC USA. We are a workforce solutions company with global presence. So we connect US companies with international workers. I basically help US businesses to find and recruit international workers who are interested in working and living in the US. Hiện tại tôi là tổng giám đốc của công ty MCC USA và tôi giúp những công ty ở Mỹ tìm được những nhân công phù hợp với công việc. Vì lý do là ở Mỹ có rất nhiều công việc không đủ nhân công. Đó là lý do tại sao MCC USA trở thành cầu nối giữa các sponsors, những cái nhà tuyển dụng và nhân công quốc tế và để giúp họ đạt được ước mơ Mỹ của mình. So we are leaders in managing the EB3 process at the global level, particularly to bring international workers in the US. We manage the entire process from finding the right people for the companies to partner with our local agencies, United City Partners in the case of Vietnam. And we also manage all the process with the relevant attorneys in the United States who filed the cases, and also we work closely with the companies to run the recruitment process, the approval of the candidates, and also the onboarding to make sure that all the people get selected properly and they arrive in the US with a proper job and understanding that people come with families and expectations, so we make sure that we run also all the onboarding when people arrive to the US. MCC USA quản lý tất cả quá trình nhập cư của quý vị. MCC USA làm việc với lại những công ty bảo lãnh, tìm được những công ty bảo lãnh và tập đoàn tốt lớn nhất có đủ tài chính để bảo lãnh nhân công quốc tế. Ngoài ra MCC USA cũng tìm những tập đoàn luật có trên 30 năm kinh nghiệm để giúp cho quá trình di trú của mình được nhanh chóng nhất. Và MCC USA hiểu rằng là khi mà mình nhập cư thì mình nhập cư cả gia đình, nên đó là cả một giấc mơ của gia đình của mình. Nên MCC USA sẽ làm hết sức để cho cái quá trình của mình được dễ dàng nhất, tìm được những công ty bảo lãnh tốt nhất, và về phía bên nhân công quốc tế thì cũng tìm được những nhân công quốc tế tốt nhất để cho những công ty bảo lãnh có được những nhân công tốt, tài giỏi cho những vị trí thiếu hụt của mình. Thank you. So in essence,
Next. Yeah. So in essence, what we do is to connect US companies with international workers. We have been recruiting people from more than 80 countries all around the world. And for us, companies are as important as the candidates. Both need to be happy with the process. Companies need to recruit great people, but also the workers need to be happy about the process, because the success of the candidates is also our success. So that's a little bit to round up the question. So MCC USA tuyển dụng trên 80 nước trên toàn thế giới, và Việt Nam mình là một trong những số đó. Thì ở Việt Nam mình thì MCC USA hợp tác với lại United City Partners để tìm được những nhân công thiếu hụt cho các tập đoàn ở Mỹ. Cái tỷ lệ đậu và cái process, cái mức độ thành công và cái niềm vui, sự thỏa mãn của cả công ty bảo lãnh lẫn quý vị là rất là quan trọng, và đó là cái động lực để MCC USA phát triển, và niềm vui, niềm hạnh phúc của quý vị cũng là niềm vui và hạnh phúc của MCC USA. Thank you for your sharing the first question. And the second, about the selection process with sponsor companies, agents, collection for process, collect data, and linking and working between sponsor candidates and lawyer were very complicated. So how MCC has created the system, build the process, maintain it? Okay, thank you for the question. So the EB3 process, it's a program that has been developed by the United States to help the economy, to help companies so they can grow. Companies have a relevant issue to run their operations when they don't have people. People to run the operations, to produce the products, to provide the services, to run the logistics. There's many jobs related to running the operations of the business that allow businesses to grow. And when companies don't find workers in the states where they operate, then the economy cannot grow. So the United States in the 90s has developed this program to enable companies to grow. That's first to provide a bit of context. Từ năm 1990 thì chính phủ Mỹ đã ban hành luật để các công ty ở Mỹ nếu mà thiếu hụt tình trạng lao động thì có thể mướn những nhân công quốc tế. Tuy nhiên là bên phía công ty bảo lãnh cũng sẽ phải chứng minh với lại chính phủ Mỹ là khi mà mình mướn nhân công quốc tế thì mình không làm ảnh hưởng đến việc làm của người dân của Mỹ. Thì một khi mà công ty đã qua được những cái bước đó thì như là quảng cáo như số điện này thì công ty có quyền muốn những nhân công quốc tế, và đó là lý do tại sao chương trình 𝑴𝑚𝑨 ra đời. So the first step of the process for us is to have the conversations with the companies who have problems recruiting people. So once they commit to engage in an EB3 program, we start looking for the different markets across the globe and working closely with agencies in Vietnam with United City Partners in order to start looking for the candidates that are appropriate for the jobs that need to be filled in these companies. Việc đầu tiên thì Matthias sẽ nói chuyện với những tập đoàn ở Mỹ mà đang phải face những problem là đang thiếu hụt tình trạng nhân công. Thì khi mà Matthias lấy được những cái thông tin rất là hữu ích và quan trọng đó thì biết được là họ cần những gì, thì Matthias kết hợp với đối tác của MCC USA là United City Partners ở Mỹ và ở Việt Nam để tìm cho những cái tập đoàn ở Mỹ những nhân công để fill những cái vị trí đó. The next step is to provide all the information to the candidates, and if the candidates are interested in the position and we see that there's a fit between the role that has to be performed and the candidate, then we enable the candidate to apply for the position, to be considered by the company, and after that the company approves or not the candidate for that particular position. Bước thứ hai là
MCC USA và UNC Partners sẽ nói chuyện với những ứng viên muốn ứng tuyển cho những vị trí đó, và để coi ứng viên đó có phù hợp với lại công việc tuyển dụng đó không. Và khi mà thấy được ứng viên hợp với những công việc tuyển dụng đó thì MCC USA và UNC Partners sẽ submit cái đơn xin việc lên công ty bảo lãnh. Thì cỡ 10 ngày thì công ty bảo lãnh sẽ trả lời là có nhận ứng viên đó không. 95% là việc công ty bảo lãnh nhận những ứng viên mình USA và UNC Partners submit lên. And it's very important for us to be very transparent and clear and to provide all the information to the candidates as well as to the companies to make sure that everybody understands how the process works, what is at stake, and that's why we always have these sessions around the world in different countries to make sure that the candidate understands the process. And once the candidate understands the process, we proceed to make a commitment with the candidates, and that's where the legal process starts. Once the legal process starts and we make a commitment with the candidates, we manage all the process with the attorneys, and we manage the process with the candidates to make sure that they provide all the documentation, all the process, and we have all our client engagement teams that follows up all the process that was described by Adam during those 3 years that on average takes the process, to make sure that you provide all the documentation and that the process is filed properly with our attorneys in the US. Thì cái tính trung thực, tức là MCC USA và UNC Partners luôn đặt uy tín và trung thực lên hàng đầu, vì nó ảnh hưởng đến cả một quá trình của ứng viên, gia đình và cả công ty bảo lãnh. Thì MCC USA và UNC Partners muốn là cả ứng viên đạt được ước mơ Mỹ của mình và những công ty bảo lãnh đạt được mục đích của mình là fill những vị trí phòng trống đó. Thì một khi mà mình đã tìm được ứng viên phù hợp với vị trí thì MCC USA sẽ quản lý tất cả cái quá trình từ lúc mà nộp đơn cho tới lúc mà các anh chị đạt được visa định cư để đi Mỹ. MCC USA và UNC Partners sẽ làm việc với lại luật sư và làm việc với cả ứng viên để thu thập tất cả những cái thông tin để luật sư submit đúng và nhanh nhất cho quý vị. And the last step of the process, once we transition all throughout those 3 years, where we provide the training and the preparation of the candidates, is the onboarding. Once the visa is granted, the residency is granted for the candidate travels to the US and we have to run the onboardings. So he has a good onboarding as an individual, but also usually with families to relocate next to the operations of the company. So the candidate can start successfully the first weeks and months performing the job in the company, and their families can get settled properly. They can find the schools, the place to live, how to commute, and all the stuff that is relevant to the settlement and onboarding of the candidates and their families into the new lives that they have in the US. Quá trình 𝑴𝑚𝑨 thì ước tính cỡ 3 năm. Thì một khi mà ứng viên hoàn tất tất cả các bước nhận được visa định cư và thẻ xanh để đến Mỹ, thì MCC USA cũng muốn make sure là cái tuần đầu tiên của ứng viên mình gặp công ty bảo lãnh, mình làm cái công việc đó hoàn thành tốt trong vòng 1 năm, rồi sau đó thì mình muốn đi tiểu bang nào cũng được. Nên cái việc cái tuần đầu tiên, cái tháng đầu tiên rất là quan trọng để mình có thể là start cuộc sống mới, một đất nước mới với gia đình, tìm trường cho con, vận chuyển và hoàn thành tốt công việc của mình. And it's important to say that we have experience of thousands of cases, and we know that each individual candidate is important, and behind each of the candidates there's a family. And our team, our client success team, is following with each of the candidates all throughout those 3 years, making sure documents are right, making sure the attorneys does the filing on time. So we really get to know very closely the personal stories of all the candidates, because we work with them, with all the documentations of the candidates and their families until they onboard in the US. So that's a process that we manage very closely together with our partners.
but that's very important that we are very conscious that each of the cases that we have is very important. Each of the candidates have a family behind. So regardless of being experienced with thousands of cases, we know that each case is very relevant for us, and that's why we have a team that follows with the candidate every step of the process during the course of 3 years. MCC USA đã làm cả mấy ngàn hồ sơ cho ứng viên 𝑴𝑚𝑨 và Matthias hiểu rằng mỗi ứng viên là có cả một gia đình ở phía sau và cả một giấc mơ định cư đến Mỹ, nên cái điều đó rất là quan trọng, và MCC USA và United City Partners đặt chữ tín lên hàng đầu và lúc nào cũng sẽ theo sát hồ sơ của ứng viên, cũng như là follow up với lại luật sư để mình có được những câu trả lời và hồ sơ của mình luôn nhanh chóng nhất để đạt được mục đích của gia đình mình. Thank you. So next, we want you share about sponsor companies. So we will have 3 questions about this. So what are opportunities, and currently there is a huge shortage of employees in the USA. So is this true, and what is your opinion about that? And for Vietnamese people, do they have the opportunity to work in America without skills or experience? Very good questions, thank you. So, number one, I will start with the last one. I think for these opportunities, there's no skill sets that are required because it's a low skill visa, and they are operational roles where you don't need any particular type of education or certification or experience, because people are trained on site in the companies to perform these operational roles. Công việc 𝑴𝑚𝑨 này là công việc unskill, có nghĩa là lao động phổ thông thì không có cần bằng cấp kinh nghiệm, vì quý anh chị sẽ được train, sẽ được huấn luyện ngay tại công ty bảo lãnh khi mà mình bắt đầu làm việc. So to give some examples, for example, Chula Vista, which is one of the sponsors that we have, one of the roles is housekeepers, so they are trained, and they are roles that are easy to do, where you don't need any type of particular training, or water park assistant. There's also, as you have seen, Stockton Trailers is a very relevant company in the United States. They are suppliers of Amazon that everybody knows. It's a top 5 company in their industries. That's another opportunity that is available. So these are the type of roles that candidates are trained when they arrive, and they take 3 to 4 weeks to be trained, and they become familiar with the day-to-day jobs until they have the opportunities to grow and to take on additional roles and promotions within the companies, as we will review. Một cái ví dụ như là ở Chula Vista thì Chula Vista Resort tuyển dọn phòng khách sạn, thì công việc không có đòi hỏi mình phải có kinh nghiệm ở dọn phòng khách sạn hay là một cái bằng cấp gì hết. Thì khi mà quý anh chị đến Chula Vista làm việc ở Wisconsin thì công ty sẽ train, sẽ huấn luyện cho quý anh chị. Một ví dụ khác như là Stolen Trailers, một trong những tập đoàn làm thùng xe tải trailer lớn nhất ở Mỹ, thì Stolen Trailer làm cho xe tải cho Amazon, vận hành khắp cả 50 bang ở nước Mỹ. Thì Stolen Trailer cũng sẽ train quý anh chị khi mà quý anh chị bắt đầu làm việc cho Stolen Trailers. Thời gian training thì cỡ 3 cho tới 4 tuần. So, to the first question around the sponsors, we have Stolen Trailers, as I mentioned, Chula Vista, but we also have AA Transportation and Logistics Company in Massachusetts. We also have Subway, which is a well-known brand for sandwich artists, basically to make sandwiches for the clients. So we have like a wide range of very relevant companies where basically they need workers to perform these opportunities. And it's important at that point to say that our success is when you onboard to the role, you work 1 year and the company is happy and you're happy. So we have to make sure that we select great companies that will provide you the job opportunities.
and we need to make sure that we find great people that will go to these companies and do a good job. These companies, as you will see and you will have the materials that United City Partners, not only have competitive salaries but have health plans, dental plans. They allow for tips, for payment in extra hours. So they have all the formal benefits that competitive companies in the United States provide. So these are really great opportunities. And as I said, it's so important for the company to have good people, as for the people and candidates to have good companies that will be providing you with a great opportunity. Thì sắp tới là MCC USA và United City Partners sẽ tuyển dụng cho 5 công ty lớn ở Mỹ. Stolen Trailers là một, AA Transportation là một công ty vận chuyển ở tiểu bang Massachusetts, Subway, Chula Vista và Badger Bus là sắp tới là những công ty mà sẽ cần nhân công quốc tế. Thì cái mục đích của MCC USA và United City Partners là quý vị đạt được giấc mơ Mỹ của mình, làm việc trong công ty bảo lãnh 1 năm, quý anh chị happy với công việc của mình và công ty bảo lãnh cũng happy với lại những cái nhân công mà United City Partners tìm cho công ty bảo lãnh. Thì cái đó là cái mục đích của MCC USA và của United City Partners, là cả hai bên đều happy với nhau, tìm được công ty bảo lãnh tốt cho quý anh chị và tìm được nhân công tốt cho công ty bảo lãnh. So that is the last question for you. So thank you for your detailed and informative sharing. And bây giờ sẽ là câu hỏi dành cho phía chị Kali. Câu hỏi đầu tiên đó là khách mới mà qua Mỹ thì sẽ gặp những khó khăn gì trong việc tái định cư ạ? Khi mà mình nhập định cư vào Mỹ thì đương nhiên là đó là một cuộc sống hoàn toàn mới cho mình và gia đình mình, thì có rất là nhiều khó khăn, ví dụ như là rào cản ngôn ngữ, rào cản về văn hóa, mình phải thích ứng lại từ đầu. Thì khi mà quý anh chị đặt chân tới Mỹ thì mình sẽ phải cần người để pick up sân bay. Có những tiểu bang sẽ không có Uber, để mình đặt Uber để đi về. Và những cái ví dụ như là tìm nhà ở, có những cái thành phố nó rất là nhỏ, nó không, cái option về housing nó không có nhiều, thì mình sẽ gặp những khó khăn về vấn đề đó. Những khó khăn khác như là tìm trường cho con, tìm trường nào tốt cho con. Nếu mà con mình học đại học thì làm sao để apply vào trường đại học và xin financial aid, xin tiền financial aid cho chính phủ, apply cho học bổng chẳng hạn. Rồi ví dụ nếu mà mình có vợ và chồng đi kèm thì tìm việc làm cho vợ chồng đi kèm để gia đình mình có ít nhất là 2 thu nhập. Rồi những cái khó khăn khác như là mở ngân hàng, mở điện nước internet trước khi mà mình tới. Tại vì khi mà mình tới mà mình không có gì hết thì mình sẽ phải khách sạn, mở khách sạn thì rất là tốn kém. Rồi vấn đề về đưa đón con đi học chẳng hạn, vấn đề về lái xe, vì ở Mỹ là đất rất là rộng nên rất là nhiều thành phố nó sẽ không có phương tiện vận chuyển công cộng tốt, thì có nghĩa là mỗi người phải tự lái xe để đi làm, để chở con đi học. Thì đó là những khó khăn mà Carly thấy là quý anh chị sẽ gặp phải. Thì để solve được những cái vấn đề đó thì United States Partners cũng offer là gói an cư để cho giúp cho quý anh chị là trước khi quý anh chị tới Mỹ là United States Partners sẽ tìm nhà ở trước 3 cho tới 6 tháng trước, mở điện nước gas internet cho mình, để khi mà mình đặt chân tới thì sẽ có người pick up ở sân bay cho mình và có người đã tìm sẵn nhà cho mình, cũng như là tìm sẵn trường cho con, trường học tốt, khu tốt cho con, rồi apply cho bằng lái xe để mọi thứ nó dễ dàng hơn, lấy số an sinh xã hội, lấy tài khoản ngân hàng, khai thuế cuối năm, và cũng như là apply cho bảo hiểm y tế cho gia đình mình và bảo hiểm xe. Thì tất cả những cái đó thì United Partners sẽ hỗ trợ 24/7 trong vòng 6 tháng đầu khi mà mình mới bắt đầu đến Mỹ, thì để cho mình quen dần. Và nếu mà ví dụ mình gặp những trường hợp khẩn cấp, ví dụ tai nạn trên freeway thì mình cũng có thể gọi United Partners sẽ được hỗ trợ, ví dụ như phiên dịch. Thì United Partners sẽ lúc nào cũng hỗ trợ quý vị
hết mình để cho mình định cư ở một đất nước mới và mình hòa nhập được với cuộc sống Mỹ một cách sớm nhất. Và câu hỏi tiếp theo đó là có một số thông tin ở trên đài về diện EB3 có thời gian chờ lên đến 6 đến 7 năm hay thậm chí là 10 năm. Vậy thì vì sao 𝑴𝑚𝑣 USA và United City Partners việc chuẩn bị hồ sơ chỉ mất 3 đến 4 năm thôi ạ? Thì 𝑴𝑚𝑣 USA và United States Partners là trước khi mà mình tuyển dụng là 𝑴𝑚𝑣 USA và United States Partners đã file prevailing wage trước. Có nghĩa là trước khi mình tuyển dụng là mình đã có được cái prevailing wage determination từ 9 tháng trước rồi mình mới bắt đầu mình tuyển dụng. Và với 𝑴𝑚𝑣 USA và United States Partners thì ví dụ mình có 100 công việc, 100 jobs cho cái vị trí đó thì chỉ tuyển đúng 100 nhân công thôi, không tuyển hơn. Nếu mà ví dụ công ty đó đã đầy rồi thì với United States Partners and 𝑴𝑚𝑣 USA sẽ nói khách để apply cho công ty khác, chứ không có 1.000. Ví dụ như là chỉ tuyển 100 hồ sơ nhưng mình nộp vô cái 1.000 hồ sơ thì 900 hồ sơ còn lại sẽ bị withdraw, sẽ bị deny. Nên đó là lý do tại sao mà 𝑴𝑚𝑣 USA và United States Partners move cái hồ sơ trung bình là cỡ 3 năm và không bị rớt lại như những công ty khác vì nộp quá nhiều và bị deny, với lại Bộ Lao động rồi phải nộp lại, phải apply lại. Và những công ty bảo lãnh của 𝑴𝑚𝑣 USA và United States Partners là đã vet trước, có nghĩa là đã khai thuế đầy đủ, có đủ tài chính để bảo lãnh, để tức là có đủ khả năng để bảo lãnh công ty, bảo lãnh nhân công để không phải gặp những trường hợp xảy ra ví dụ như phá sản hay này nọ. Vì có một số khách liên lạc lại với Carly là đã nộp lên tới bước thứ 4, đã chuẩn bị đi phỏng vấn nhưng mà cuối cùng công ty phá sản nên không thể đi phỏng vấn được và phải start lại từ đầu. Thì những khách hàng như vậy thì United States Partners sẽ lấy cái priority date, cái ngày ưu tiên từ trước và vẫn nộp lại được. Chỉ có điều là phải tìm công ty bảo lãnh mới nhưng mà ngày ưu tiên vẫn sử dụng ngày cũ được. Thì đó là lý do tại sao mà 𝑴𝑚𝑣 USA và United States Partners cái mức độ thành công cao và cái thời gian nó rút ngắn nhất cho mình. Và xin được cảm ơn chia sẻ của chị Carly. Và sau phần chia sẻ của ông Matthias cũng như chị Carly, đây cũng là phần kết thúc talk show của chúng ta ngày hôm nay. Mong tất cả những cái phần chia sẻ của từ đầu chương trình đến giờ là của anh Tâm cũng như phần talk show sẽ giúp cho quý vị có những thông tin để chúng ta cập nhật, cũng như là giúp cho chúng ta có thêm những thắc mắc giải đáp phù hợp với mình ở cái phần Q&A tiếp theo. Và bây giờ chúng ta, Mỹ Phương xin được mời của chúng ta sẽ có một phần tea break trong vòng 10 phút và chúng ta sẽ quay trở lại chương trình để chúng ta có đến cái phần Q&A để giải đáp mọi thắc mắc của chương trình ạ. So thank you Matthias and Carly very much. And now we have a tea break in 10 minutes.